Ôi, chào mừng mọi người đã quay trở lại Hunza Pakistan. Và lần này Fahoka không phải chỉ đi vài người mà là rất đông người. Pakistan. Ôi, yeah. Chào cô chú anh chị và các bạn đã quay trở lại với vlog của Fahoka. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với Hunza. Nếu như mà mọi người có xem vlog của Fahoka cách đây 2 năm về mùa xuân rất là tuyệt vời. Trời ơi, triệu view bởi vì người ta rất là mê phong cảnh, cũng như là người ta muốn biết đất nước Pakistan vào mùa xuân đẹp như thế nào mà lại có nhiều người ồ ạt tới đây như vậy. Đó, mọi người đã thấy cảnh đẹp của Hunza, của Pakistan rồi ha. Và đặc biệt là cái tình cảm cũng như là độ thân thiện của người dân ở đây là hết sảy khỏi nói rồi. Cảnh sắc hùng vĩ, con người thì mến khách thân thiện. Là hùng vĩ, đẹp ngất ngây, đẹp ngỡ ngàng. Rất là vui, từ đầu chuyến đi tới giờ toàn là tiếng cười không à. Sau 2 năm thì bây giờ Fahoka lại quay trở lại Hunza. Hồi trước thì mình đi mùa xuân, còn bây giờ thì mình muốn quay lại để coi mùa thu ở Hunza đẹp như thế nào, nước lòng như thế nào. Bởi vì mình nghe có những du khách đi tới Hunza này tới 10 lần luôn để chỉ mà ngắm cảnh của Hunza tại Pakistan thôi. Sau khi đi Hunza cả 2 mùa là xuân và thu thì mình thấy cả 2 mùa đều đẹp, đều đáng đi hết mọi người ơi. Chưa từng thấy mùa thu ở đâu lại ngát ngào như thế này, ngọt hơn là mật nữa. Lần này thì mình cũng sẽ quay lại để gặp một nhân vật, một người quen mà mọi người cũng đã từng biết. Nếu như ai đã theo dõi những tập trước tại Hunza này thì sẽ biết một người quen. Để coi mọi người có đoán được đó là ai chưa. Giờ vô trong đi mọi người sẽ biết. Đây, xin mời mọi người vô trong. Một cái không gian có gì đó rất là lạ ha. Không phải là nét cổ kính của nhà cổ Hunza, nhà truyền thống của Hunza nữa, mà gì đó pha trộn giữa hiện đại và truyền thống. Ôi chị, hôm nay sao làm lễ tân luôn hả chị? Tại hôm nay có khách quý đến thăm. Nay bà chủ đích thân xuống để chào đón đoàn luôn. Mọi người có nhớ nhận ra đây là ai chưa? Chị không hề thay đổi chút nào, vẫn trẻ trung như xưa, vẫn xinh đẹp. Người Việt duy nhất ở Hunza, người mà chuyên tiếp rất nhiều đoàn khách Việt tới đây. Là được hạnh phúc lắm đó, được vợ là lấy người vợ gì cũng như Liên á, quá dễ thương mà tài giỏi luôn đó. Sau 2 năm quay trở lại thì bây giờ chị Liên không có gì thay đổi, chỉ có một sự nghiệp thay đổi rất là hoành tráng. Một cái tâm huyết của chị Liên, đó chính là khách sạn mang tên là Villa Daria. Lời đầu tiên là rất vui được chào đón Fahoka trở lại với Hunza vào đúng dịp mà mùa thu rực rỡ nhất. Lần trước là Fahoka tới là mùa xuân, còn lần này là mùa thu, là trọn vẹn 2 mùa đẹp nhất trong năm của Hunza. Cái khách sạn này lần đầu tiên đón khách là mùa thu năm 2022 và rất là đông khách Việt Nam đến với khách sạn của tụi chị. Thì thực ra khách sạn này thì tụi chị xây cũng rất là lâu, trong một thời gian dài. Bắt đầu xây dựng từ năm 2018 là cái năm mà chị với anh Karim kết hôn với nhau. Kỷ niệm bao nhiêu năm ngày rồi cưới của anh chị à? Đây là mùa thu thứ 8. Ôi, thứ 8 rồi. Yeah, sau đây mình kỷ niệm 8 năm hai anh chị ở bên nhau cùng xây dựng một cái cơ nghiệp. Thì chị nói với Karim là chúng ta nhất định là phải xây một cái khách sạn nào mà truly Hunza, là Hunza đích thực. Thì cái tên của khách sạn này là Villa Daria. Daria trong tiếng Pakistan nghĩa là sông. Tại vì khách sạn chị nó có cái địa thế là nằm bên bờ sông, nhìn ra sông và núi, thế nên ra tụi chị đặt tên là Villa Daria. Thực sự là cảnh thì quá đẹp, mà theo như mình thì trên cả tuyệt vời và trên cả cái mà tư tưởng khi mình đi. Bởi vì để tìm được những cái người thợ mà lành nghề, một cái số lượng nhân công lớn để mà thi công cái công trình này thì rất là khó. Đó là vấn đề khó khăn nhất, chi phí rất là cao. Nhưng mà thật sự là chị thấy rất là xứng đáng. Bởi vì mình làm được một cái mà mình tâm huyết. Thì mỗi tầng là 11 phòng, tổng cộng là 22 phòng. Còn vùng này thì rất là hẻo lánh, nên ra là rất là khó tìm được người mà chịu ở lại làm lâu. Ví dụ như đầu bếp của chị ở đây, cứ mỗi mùa chị qua là lại có một đầu bếp mới. Thế nên ra cái việc mà đào tạo lại các cái món ăn Việt Nam cho đầu bếp á, là mỗi mùa lại đào tạo lại từ đầu. Mình đã trải qua 5 ngày món Pakistan rồi. Hôm nay là ngày đầu tiên mình quay lại với món Việt. Hôm nay ăn món gỏi gà bóp với bắp cải, gà kho gừng. Nghe là rất là cảm ơn chị Liên đã cho được một bữa ăn Việt trên đất khách.
Tất cả những cái chi tiết thiết kế trong khách sạn này đều là hai vợ chồng tụi chị tự thiết kế hết. Rồi tụi chị đi rất là nhiều những cái khách sạn ở Việt Nam, đặc biệt là vùng Sapa với Đà Lạt, là những cái vùng mà nó có cái tinh thần miền núi, giống như là ở Hunza, để tụi chị học những cái thiết kế của họ. Những năm trước á, thì là ở Hunza này là mùa cao điểm, thì có mùa duy nhất là mùa hè. Là tại vì là đây là cái vùng nghỉ mát chính của Pakistan, nên là rất là nhiều khách nội địa dưới miền Nam họ sẽ lên đây nghỉ mát. Thế nhưng mà những năm gần đây thì cái xu hướng mà du lịch Pakistan vào mùa xuân và mùa thu nó đã trở nên rất là phổ biến ở các cái quốc gia Đông Nam Á, nên bây giờ tụi chị có thêm 2 mùa cao điểm nữa. Qua đây vô vườn táo nè. Táo này. Táo nè, còn xanh đẹp nè. Trời ơi, chỗ nào cũng vàng rực, lá đỏ, lá vàng. Đặc biệt là chúng ta sẽ còn được đi hái táo nữa bà con ơi. Táo rụng nè, lên dưới đất hết trơn á. Ăn không hết mà cho bò ăn không á. Ngon ghê, ngon. Hạnh phúc quá, mình được hái táo mình ăn rồi. Tươi mới vậy luôn nè, mới rụng luôn. Muối ngon thơm nè. Đây là Ngọt ngon nha. Ăn thử đi cô, ngọt ngon lắm luôn á. Lần đầu tiên đi hái táo hả cô? Ồ, ngon lắm. Mà cái này nó là Otalic nè. Không thuốc. Otalic là không có thuốc à? Hoàn toàn trồng hữu cơ. Đấy, ngọt đó. Cái này là trước khi người Việt tới. Xong khi người Việt tới rồi anh. Trước khi người tới táo sum thôi. Đây hả đó. Coi cháy hết rồi. Sau khi người Việt tới là cây táo này vẫn còn một trái. Trời ơi. Ôi. Bó rồi ngọt rồi. Nó có vị tươi mới á, mới hái xuống nó khác hẳn luôn. Cái đó lụm đi khỏi mua. Hái. Lụm mà nó còn tươi hơi ghê luôn, mới rụng thôi. Tươi không à. Rồi cô nè. Giận lắm luôn, rất là ngọt. Quằn trái luôn mọi người ơi, đảo quá à. Lên trên này là trải nghiệm đi hái táo của Hunza tuyệt vời nha. Ngoài ra còn có cây mơ nữa, cây đào nè, rồi có cây táo nữa. Đây này. Này trái bơm luôn chứ không phải có táo. Ăn trái luôn cô. Đây này. Rồi. Đã rồi không? Bởi vì Thì ở đây là cái trần nhà cũng là theo cái kiến trúc mà địa phương, giống như hồi trưa nay tụi em tới nhà chị ở làng á. Thực ra công trình này là cái công trình mà kết hợp của hai vợ chồng, hai nền văn hóa Việt Nam và Pakistan. Thế nên ra là trong các cái nét kiến trúc ở đây tụi em có thể là sẽ nhận thấy đây là những cái tấm thổ cẩm mà chị mang từ Việt Nam sang. Cái năm đầu tiên mà vận hành là không có máy giặt, là nhân viên phải giặt tay rất là khổ, nên chị nói với Karim bắt buộc phải mua cái máy giặt là đầu tiên. Còn cái đệm sưởi này là có những cái chị mua từ Việt Nam mang qua, còn sau này thì Karim đi qua Tân Cương, qua biên giới thì là mua sang được. Thì nó sẽ rẻ hơn. Em biết ở đây cái gì nó cũng khó kiếm hết á, kể cả cái đôi dép nhựa mà đi trong nhà tắm á cũng rất là khó mua luôn. Năm đầu tiên là không mua được đủ. Không mua ở trên King Kid, chứ không phải mua ở đây. Đây là mơ khô, là một cái món đặc sản của vùng này. Mặc dù là trên thế giới thì cũng có nhiều nước có cái loại mơ này, nhưng mà cái mơ Hunza này nó rất là nổi tiếng, vì là nó được xem là một trong những cái bí kíp mà sống lâu của người Hunza, vì nó chứa rất là nhiều cái vitamin và khoáng chất. Thế nên ra là đồng thời nó lại có một cái đặc trưng nữa là nó giúp tăng oxy. Thế nên ra trong những cái năm mà dịch Covid á, mặc dù là cái tỷ lệ mà tử vong ở Pakistan rất là cao, nhưng mà riêng vùng Hunza là không có ai bị thiệt mạng vì Covid cả, bởi vì cái trái cây này là nó cung cấp oxy rất là tốt cho những người sống ở vùng cao này. Một số khách mà lên đây mà bị thiếu oxy, khó thở á, thì là guide sẽ cho khách ngậm những cái miếng mơ khô này, thì là sẽ tăng được cái nồng độ oxy ở trong máu cho khách. Ôi, mùa thu thật là tuyệt vời. Ngoài mùa xuân thì chúng ta sẽ thấy vườn hoa đào mơ mộng, thì mùa thu chúng ta sẽ thấy những cánh rừng cây popper gọi là cây bạch dương tràn ngập luôn. ढूंढा था अब तक
पल का चैन, तुम्हारे आने से है बेहद सुकून। चाहत हुई है तुमसे यूं बेइंतहा, बस है तुम्हारा ही हर वक्त जुनून। कोई तो है खुदा जिसकी दुआ से हो तुम मेरे दिल में सदा। कोई तो है खुदा जिसकी रज़ा से हो तुम मेरे जीने की वजह। Ôi chào mọi người, hôm nay rất là vui khi mà được tới Hunza tại Pasu thì còn dự được một đám cưới, một phong cách truyền thống của người Hunza nha. Cô dâu nè, làm mình nhớ là hình ảnh của chị Liên ngày nào được cưới chồng Pakistan. Chị Liên trong bộ đồ đỏ, còn chị này trong bộ đồ trắng. Ai cũng rất là xinh. Trời, trong không khí như thế này thì tổ chức đám cưới hết sảy luôn. Mùa xuân cũng tuyệt mà mùa thu cũng hết sảy. Xung quanh toàn là táo rồi cây lá mùa thu nữa. Đây dân làng tập trung đông để chúc mừng cho cô dâu. Mấy em nhỏ nè, rồi người ta lên đồ để mà đi ăn tiệc. Tối nay thì sẽ tổ chức tiệc ở trong nhà cô dâu này. Mình hỏi bạn này là tại sao ở đây có Covid hay sao mà còn đeo khẩu trang, mà nói là tại râu của bạn chưa có dài, chưa có đủ tự hào để mà tháo khẩu trang ra. Chưa có đủ bản lĩnh đàn ông. No, sorry, I have one mask. Thì con cù ghê vậy? Anh cù á chị? Ở đây không có râu quay nón không chịu. Like that's very handsome. Đó phải như thế này nào đấy. Then we have. You have it hand. It's Islamic tradition here, so. Đó là truyền thống ở đây rồi. The person truyền thống nè. Thanh niên phải là râu dài, hàm hùng hổ lên mới có thể tự tin bước ra đường. Hỏi bao nhiêu tuổi? Hỏi bao nhiêu tuổi? How are you? I'm fine. How old are you? I am 21 years old. 20, mới có 21 tuổi à. Thôi chúng ta lại quay về đây nhà của cô dâu Việt tại thung lũng Hunza. Cô dâu Việt. Xin chào Fahoka và các anh chị em trong đoàn. Rất là vui hôm nay được đón tiếp đoàn mình tới làng Kunkin ở trên Upper Hunza, và đây là ngôi nhà chồng của Liên. Xin mời mọi người cùng vào thăm nhà và dùng bữa trưa thân mật theo phong cách Hunza. Đây là phong cách chào đón khách truyền thống của người Hunza. Thì là người chủ gia đình là bố chồng của Liên sẽ rắc bột mì lên vai mọi người. Đó là một cái truyền thống để chào mừng khách quý đến nhà. Đây là truyền thống để đón khách. Đây là mẹ chồng của Liên. Và đây chị bên phải là chị vợ của anh trai Karim. Chị mới cưới tháng trước. Babi bên này gọi là Babi là chị, Babi Imdam. Và cậu bé này là con đỡ đầu của gia đình. Tại vì ở vùng này họ rất là nhân văn. Họ có những gia đình mà họ khó khăn thì là những gia đình có điều kiện thì sẽ nhận đỡ đầu con. Thì là cậu bé này đến ở cùng với gia đình em cũng được chắc cũng phải hơn năm rồi. Thì cậu này ở một cái vùng rất là xa ở Chitran. Thì cậu này đến đây cũng được hơn một năm, sống cùng với gia đình, đi học ở đây. Và gia đình coi như là con cháu trong gia đình. Nên là họ cũng rất là hỗ trợ nhau trong cộng đồng. Rồi bây giờ em xin mời mọi người thưởng thức món này. Món này là cái món giống như là khai vị của người Hunza để mời khách quý tới nhà. Thì đây là bánh nướng trên cái lò truyền thống của người Hunza. Và đây là sữa bò
mẹ em vắt trực tiếp từ bò và pha với lại mơ dầu của hạt mơ. Đó thì đây là một cái món rất là bổ dưỡng để giúp cho mọi người làm nóng người khi mà mới vào nhà. Mình cuộn miếng bánh lại đó, xong rồi chấm vào. Dạ đúng rồi. Chấm sâu vào cho nó ngon. Dạ. Chị giới thiệu lại cái tên bánh đó chị. Dạ. Cái bánh này giống như bánh pancake của Việt Nam đó. Dạ, trực tiếp trên cái lò nướng thủ công. Ủa dầu đấy hả? Dạ, đây là dầu hạt mơ nguyên chất. Dầu hạt mơ. Dạ. Thì là mình cũng cuộn bánh này và chấm vào cái dầu này. Vậy tốn hơn dầu ô liu. rất là nhiều. Đích thân chị là phải cầm khăn xong rồi đi lau từng cái cửa. Tại vì thực ra những cái cửa này đều là những cái view ngắm cảnh của khách. Đó, thế nên là chị nói với nhân viên khách sạn là những cái cửa sổ này là phải luôn sáng, đẹp để cho khách người ta nhìn ở bên ngoài, bên trong người ta nhìn ra cảnh bên ngoài. Thì họ cũng không hình dung được những cái đó, hiểu không? Thế thì là phải hướng dẫn họ, xong rồi mình phải đích thân cầm khăn đi lau cho nó sáng đến mức độ nào. Và thực ra đúng là làm vì đam mê á. Thời gian đầu chị còn ghi sổ những cái khoản tiền chị chuyển qua, mà đến khi mà nó nhiều quá chị không ghi nữa. Khỏi nghĩ tới đi. Bây giờ làm mục đích làm như nào là để làm cho nó hoàn thiện ở một cái mức độ mà đẹp nhất mà mình mong đợi, đó là cái mục tiêu của mình. Nên ra là thôi thì cần thì là phải chi thôi. Và cái chi phí mà mình không thể tính được là cái công sức lao động của các anh em trong gia đình Karim. Cái công sức đó thì không thể nào mà trả bằng tiền được. Chị cảm thấy rất là tự hào. Vì cuối cùng mình cũng có được một cái sản phẩm mà mình tâm huyết và nó giải tỏa được cái nhu cầu về một cái khách sạn có chất lượng cao ở vùng này cho khách du lịch. Trước tiên là đối với chị là cho khách du lịch Việt Nam. Ngoài ra là đến mùa đông thì là tất cả các khách sạn đều đóng cửa từ tháng 11 đến tháng 3 năm sau. What do we do today? Okay, first of all, welcome everyone. My special guest from Vietnam. I welcome you to Hunza Valley. Today we will have a Hunza musical night. The first thing is we will go for bonfire. We will have some musical party outside. Thì đó, nói chung là hôm nay thì có một cái màn trình diễn để chào đón đặc biệt đoàn khách Việt Nam của chúng ta. Đặc biệt là có rất là nhiều BD Việt Nam sang đây. Lý do là cái nón này mọi người sau này rút kinh nghiệm nha, nữ là phải đội một cái nón giống chị Liên đâu mà ta. Nón này của nam nha, còn mình có thể mua hai cái, một cái này để đồng bộ, sau đó thì mình có thể đổi vào cái nữ để chụp cho nó thời mị chứ đừng có cứng rắn mạnh mẽ như những cô này. Rồi xin mời mọi người tiến ra bên ngoài để chúng ta tận hưởng đêm nay cháy rực lửa. Hôm nay mình cảm thấy rất là hạnh phúc và rất là ấm áp. Mặc dù nhiệt độ ngoài trời bây giờ chỉ là 5 độ C, nhưng mà cảm thấy vô cùng ấm áp ở trong lòng. Bởi vì tình cảm của các anh chị em tới đây, của đoàn Phahoca, và được cái sự giao lưu rất là nồng ấm với người dân địa phương, cùng nhảy những cái điệu nhảy truyền thống của người Hunza. Linh cảm thấy rất là tự hào vì đã mang được văn hóa của Hunza tới với các cái du khách Việt Nam và mang được cái văn hóa của người Việt Nam cũng hồn hậu mến khách đến với vùng đất Hunza này. Sau lưng của Liên là khách sạn Villa Daria, là cái thành quả và tâm huyết của Liên và gia đình ở Hunza đã xây dựng trong suốt mấy năm vừa qua. Và đây là một trong những cái điểm mà giao lưu văn hóa giữa du khách Việt Nam và người dân Hunza. Liên rất là mong sẽ có nhiều người Việt Nam tới với cái vùng đất Hunza này và mong người dân Hunza cũng sẽ biết nhiều hơn về đất nước Việt Nam của chúng mình. Mặc dù ở Việt Nam thì mỗi lần mà chúng ta đọc tin tức thì là đều thấy những cái tin rất là dữ dội về vùng đất Pakistan, nhưng mà như mọi người thấy thì vùng đất này rất là mến khách, rất là nồng hậu và rất là yên bình. Nên ra là Liên hy vọng là trong tương lai vào những mùa xuân và mùa thu sẽ ngày càng có nhiều những cái du khách Việt Nam biết đến Hunza và đến thăm vùng đất này, đến thăm gia đình của Liên. Hunza chắc chắn sẽ là một điểm đến quốc tế, một cái điểm hẹn của rất nhiều du khách Việt Nam, một cái vùng đất mà rất là ít khi mà có dịp
được nhìn thấy cái vẻ đẹp thật sự ở trên các cái phương tiện truyền thông. Trời ơi, mừng muốn chết luôn, được đi cái này mừng quá trời luôn. Trên đường đi lên tham quan sông băng của Basu, Pakistan. Nơi này trong mỗi nơi con tim lòng lại. Bao đời vàng lớn trên môi, nụ cười lớn trên môi. Trước hết là cảm ơn Khải và Phan Hoka và Hùng đã tạo những cái điều kiện cho cả đoàn hưởng một mùa thu trên thung lũng Hun Sa này rất tuyệt vời. Ở đây một chút lòng thành chỉ nhỏ thôi, thì cũng mong là chị Liên và anh Karim sẽ là một người cha, một người mẹ cho những đứa trẻ trên đất nước, trên cái thung lũng Hun Sa này. Mà thấy nói vòng tay lớn. Cảm ơn nhiều, xin gửi đến những đứa trẻ. Hôm nay thật sự là rất là xúc động. Đây là đoàn cuối cùng của mùa thu, rất là xúc động vì tình cảm của các anh chị em. Thì kết lại một cái kết rất là trọn vẹn cho một cái mùa thu tuyệt đẹp năm nay. Và Liên cũng rất là vui mừng bởi vì mọi người cùng, mặc dù là có một số khó khăn trong những ngày đầu, nhưng mà Liên rất là mừng là cuối cùng thì là tất cả mọi người đều giữ lại những kỷ niệm đẹp nhất về vùng đất này. Và đặc biệt là buổi tối hôm nay rất là ấm áp, mặc dù ngoài trời là chỉ có 5 độ C thôi, nhưng mà mọi người tràn đầy tình cảm. Liên sẽ không bao giờ quên buổi tối hôm nay. Hy vọng là mọi người sẽ giữ những tình cảm đẹp nhất về vùng đất Hun Sa này. Một lần nữa Liên xin cảm ơn đoàn của Phan Hoka đã vượt rất là nhiều đường xá xa xôi để tới đây và cho Liên rất là nhiều thứ. Liên rất là biết ơn. Cảm ơn các anh chị. Rồi, em cảm ơn chị Liêm và Karim đã dành rất là nhiều tình cảm cho đoàn của Phan Hoka. Lần trước thì số lượng bây giờ đã là gấp đôi so với số lượng thành viên chuyến trước, nhưng mà tình cảm chị vẫn rất là nồng nhiệt và cháy hết mình với công việc của mình. Chúc chị sẽ có thật nhiều thành công và tình cảm với Hun Sa sẽ ngày một nảy nở hơn nữa. Nếu mà đi vào mùa xuân, mùa hè thì thời gian tối sẽ trễ hơn, bởi vậy mà mọi người sẽ có thời gian dài ngày hơn để mà chơi. Còn nếu mà mọi người đi vào mùa thu chấm đông này thì trời tối rất là sớm, bởi vậy mà cái ngày ngắn lại. Tầm 5 giờ chiều là mặt trời đã lặn rồi, bởi vậy mà thời gian mình chơi cũng sẽ ít hơn. Ấn tượng vì cảnh sắc xinh đẹp, con người mến khách của Hun Sa, và ấn tượng ở sự hợp tác đoàn kết và không khí vui vẻ của cả đoàn. Mong rằng chúng ta sẽ có những chuyến đi kế tiếp bên nhau. Trong chuyến đi này mình cũng có nhiều cảm xúc, vừa hồi hộp mà nhưng trong đó nó đem lại sự cho mình vui vẻ, bởi vì phong cảnh ở đây rất tuyệt vời và những người bạn đồng hành của mình đều rất vui vẻ, cùng thương yêu với nhau. Nếu như chúng ta có cơ hội nữa thì anh em chúng ta cùng hẹn tới cái mùa xuân năm tới để cho anh em chúng ta có mặt tại Pakistan này, hưởng một cái mùa xuân tại Hun Sa này rất đẹp. Xuân đã đến rồi, gieo rắc ngàn hồn hoa xuống đời, vui trong bình minh, muôn loài chim hót vang mọi nơi, đẹp trong tiếng cười cho kiếp người tình thương đắm đuối, ánh xuân đang vui. Nếu ai có chưa từng đi Pakistan thì nên liên lạc cùng Phan Hoka để tận hưởng những cảnh đẹp của Pakistan này.
bao muôn sao ướp say duyên lành thấm tô trời xanh bầy chim tung cánh hót vui đón mừng mùa nắng tươi lá. Trời, quả là một ngày cực kỳ dài. Mọi người thấy đi rất là bận, ca không có thời gian quay bản thân mình luôn. Toàn là quay nào là khách mời, quay đoàn, rồi quay nhân vật, quay cảnh. Tới tối thì mình có thể ngồi xuống và tâm sự với mọi người đây. Nhưng mọi người thấy thì Pakistan là một đất nước mà sử dụng tiếng Anh rất là thành thạo. Và không chỉ đất nước này thôi mà trong hành trình của FAOCA thì mình thấy là nhiều quốc gia nói tiếng Anh. Thậm chí là ở châu Phi bây giờ người ta cũng nói tiếng Anh rất là lưu loát. Mình thấy là việc biết tiếng Anh rất là quan trọng trong quá trình mà mình đi du lịch và làm vlog. Thật sự nếu mà không có tiếng Anh thì mình sẽ rất là khó khăn trong cái hành trình du lịch của mình. Không thể nào mà giao tiếp hay mà hỏi đường hay là tìm quán rồi chỉ đường đi. Và những cái tình huống thường gặp nhất khi mà giao tiếp đó chính là ở sân bay và lúc nhập cảnh. Nhưng mà cũng phải thú thiệt một điều, đó là FAOCA không hoàn toàn tự tin vào khả năng giao tiếp tiếng Anh của mình, có những cái rất là hạn chế, nhất là trong cái việc nghe và nói. Nhiều khi mình phát âm thì người ta cũng không hiểu. Đặc biệt là khi mình phỏng vấn người dân bản xứ để mà có thể tìm hiểu và khai thác sâu những cái câu chuyện để kể cho vlog của mình, thì không phải là mình am hiểu hết hoàn toàn. Bởi vậy mà cái việc đó cũng rất là cản trở mình trong việc là khai thác sâu những cái nội dung hay là những cái đề tài thú vị để mà truyền tải nội dung đó tới khán giả của mình. Nhưng mà do đặc thù công việc là ca phải di chuyển liên tục, do vậy thì FAOCA phải tìm một cái phương án khác là làm sao có một gia sư luôn ở bên cạnh mình, giúp trau dồi khả năng tiếng Anh, có thể học 24/7. Và cuối cùng thì FAOCA cũng tìm được một người bạn rất là tâm đầu ý hợp, đó chính là Elsa Speak. Nói thật lòng là Elsa Speak là một cái ứng dụng rất là tuyệt vời và hữu ích để mình có thể trau dồi tiếng Anh bất kỳ lúc nào, mọi lúc mọi nơi. Những lúc rảnh rỗi như là lúc đi tàu xe, ngồi chờ đợi ở sân bay, những lúc di chuyển, thậm chí là ngay lúc này đây mình nghỉ ngơi thì vẫn có thể lấy máy ra để mà học. Một trong những điều mà ca rất là thích về ứng dụng Elsa đó là đã tự động phát triển công nghệ AI cho chính ứng dụng của mình để mà có thể tự động sửa lỗi khi mà mình nói sai, hoặc là xây dựng một cái lộ trình phù hợp với trình độ của mỗi người, từ đó mà có thể bổ trợ đúng điểm yếu, trau dồi đúng điểm mạnh mà mình đang có. Bây giờ thì ca sẽ học theo chủ đề, chẳng hạn bây giờ thì ca đang có mặt ở Pakistan để tìm hiểu về văn hóa địa phương, thì mình sẽ chọn một chủ đề phù hợp. FAOCA sẽ chọn chủ đề lifestyle, có thể vào một câu trò đi. Rồi sau đó mình sẽ vào chương trình học. Have you ever heard of TGIF? Mình sẽ giao tiếp với ứng dụng, sẽ đề xuất ra câu trả lời luôn và mình chỉ cần đọc theo. Yes, it's a thing people say at the end of a week. Ứng dụng sẽ chỉ ra là mình đã phát âm không đúng chỗ nào. Mình bấm vào chữ có phần gạch dưới thì ứng dụng sẽ hiện ra phần nào mình đọc chính xác và chữ nào mình phát âm chưa đúng, rồi mình sẽ luyện tập trở lại. Yes, it's a thing people say at the end of a week. Yeah, chính xác. Và trong năm sau thì ca sẽ dự định quay trở lại Mỹ và châu Âu. Bởi vậy thì ngoài cái việc học theo những cái mẫu câu có sẵn trong ứng dụng thì ca và có thể tâm sự trên trời dưới bể với Elsa AI. Cái này thì ca rất là thích và rất là hứng thú, bởi vì mình tâm sự giống như là một người bạn gì đó, có thể nói bất kỳ chủ đề gì, bất kỳ tình huống nào. Nhờ đó mà giúp cho cái việc phản xạ nói tiếng Anh của mình cũng nhanh nhạy hơn và xử lý tình huống tốt hơn. Ca sẽ chọn tính năng Elsa AI và học trực tiếp, đối thoại trực tiếp nhé. Welcome to Elsa AI. Yeah. Please select one of the following role plays. Ca sẽ chọn my own scenario. What kind of role play activity would you like to do? I am a tourist to Pakistan. The scene takes place in a hotel lobby in Pakistan. You will be a tourist visiting Pakistan for the first time. Sure, may I have your name and reservation number, please? Here is my booking and my name on the phone. You can check. Great. Let me check that for you. Please take me to the room and also show me how to open the door. Sau khi kết thúc thì ứng dụng sẽ đưa ra như là đây phần từ vựng của mình là ở trình độ trung cấp và phần phát âm cũng ở trung cấp. Mình có thể bấm vào trong này để xem phần đánh giá cụ thể hơn. Những cái phần đánh giá cụ thể như là ngữ pháp, từ vựng, cách phát âm, nó rất là chi tiết. Từ đó thì sẽ giúp mình cải thiện từ từ trình độ sử dụng tiếng Anh của mình. Còn đối với những bạn nào mà muốn luyện tập việc thuyết trình bằng tiếng Anh hoặc là luyện thi IELTS thì ứng dụng có thêm một cái tính năng nữa, đó chính là Elsa Speak Analyzer với những cái gói học bổ trợ để các bạn có thể trau dồi thêm phần này nữa. Rất là hay và bất ngờ luôn khi biết Elsa Speak là một cái ứng dụng do người Việt sáng lập ra. Sau một cái khoảng thời gian sử dụng thì mình thấy ứng dụng này đã giúp cải thiện cái trình độ tiếng Anh của FAOCA. Bởi vậy thì mình đã làm việc với team Elsa Speak để mà có thể có thêm những cái ưu đãi dành tặng cho những khán giả xem kênh của FAOCA khi mà mua 2 gói trên ứng dụng. Gói Elsa Premium, gói luyện nói toàn diện từ cơ bản đến nâng cao, và gói Elsa Pro, gói luyện nền tảng trên app Elsa Speak. Và mọi người có thể truy cập vào link trong phần mô tả và nhập mã FAOCA trong phần thanh toán để mà có thể nhận ưu đãi từ phía Elsa nha. Khi đó thì mọi người sẽ có một mức giá rất là ưu đãi đặc biệt, tốt hơn là giá
khi mà mọi người mua trực tiếp ở trên ứng dụng luôn. Tiếng Anh để giúp cho Ca thực hiện được những ước mơ của mình, thì tiếng Anh cũng sẽ hỗ trợ và giúp cho anh chị và các bạn thực hiện được những ước mơ trong cuộc sống, chinh phục được những hành trình bước ra ngoài thế giới để mà có những cơ hội tốt hơn, hay thậm chí là có thể kết bạn với rất nhiều người trên khắp 5 châu 4 biển. Dạ, em tên là Bình Hồng, em xin chào cả đoàn nha. Không biết mình tả sao nữa, nhất là trong đoàn anh chị em đều vui vẻ và hòa đồng với nhau. Nếu mà khi mà clip mà của Phan Hô Ca ra thì các chị em hãy sẽ xem và sẽ mong muốn một nhiều chiếc nữa, và anh chị em mình cùng nắm tay đi và không có những người mới tiếp tục đi chúng đi với đội cả đoàn mình nha. Rồi đi gặp lính nha, nó cầm súng rồi nó chĩa gì rồi ghê lắm. Tuy rằng nó nguy hiểm về an ninh luôn, nhưng mình có cảnh sát dẫn đường. Đó, lần đầu tiên mới đi du lịch mà có cảnh sát dẫn đường cho mình. Không, cô đi nhiều rồi mà cô chưa thấy cái đất nước nào mà ngộ vậy đó. Đi một chút xíu chừng 100 mét cái kiểm soát, cái đi chút xíu kiểm soát. Trời ơi, xui ghê, từ giờ đường xó mà xe còn bị hư nữa. Nhờ mấy anh ba cái tăng đẩy. Sai dậu. Ngày qua đi là con đường gọi là chinh phục và chưa từng tưởng tượng luôn. Hà Giang gọi là không xi nhê gì luôn con. Hà Giang gọi là không có cửa gì luôn. Nói chung là đi ba cái tăng, đi cái đoạn đường này là phải con người phải can đảm rồi mới con đường như thế nào, con đường như thế nào coi. Đi rất là nguy hiểm, là rất là ghê luôn. Nhưng mà khi vượt đến đây là con cũng không nghĩ là cô đã vượt đến đây luôn. Con đường cô biết một bên là vực thẳm, một bên là vách núi, mà quanh co cả một ngày trời như vậy luôn. Vừa nguy hiểm nè, có nè, vừa hồi hộp có nè. Lúc đầu thì thấy hơi bị hụt hẫng, nhưng mà suy nghĩ lại là mình được đi một cái con đường rất là hiểm trở, gian nan, và cuối cùng là mình đã được đền bù xứng đáng. Thực sự là con đường của Ba Cái Tăng không thể tưởng tượng được, nhưng mà mình ngủ mình chả biết gì cả. Bác Tài bên này là tại sao mà người ta giỏi như vậy là vì người ta không uống rượu, người ta không hút thuốc, người ta không uống cái gì và kích thích cả, nên là cái sự mà tập trung để người ta chạy xe đấy thì phải nói là rất là tuyệt vời. Đặc biệt là tối hôm qua em rất là hồi hộp. Ui, em ngồi em niệm Phật thôi. Tại vì cái xe nó đi và sát cái mức cái mép vực rất là khủng khiếp, nhìn xuống khủng khiếp lắm. Thật sự là tôi không dám nói với ông chồng là tôi đi Ba Cái Tăng đó. Trời ơi, chắc chắn ổng sẽ không cho mình đi. Không, giỏi chồng. Ổng cũng rất là lo lắng cho mình biết không. Thôi vậy chi cho mệt mỏi vậy. Đó vì em khi mà đi nhanh máy ép ngang cái đèo á, đội xuống xe không à, không chịu ngồi trên xe đâu. Rồi xuống xe sợ, nhưng mà qua rồi thì cảm xúc đó rất là hạnh phúc. Tóm lại là hãy đến một lần trong đời. Rất đáng được đến Ba Cái Tăng. Ba Cái Tăng, Ba Cái Tăng, Ba Cái Tăng, Phan Hô Ca. Mùa thu rất là đẹp ở đây. Tới giờ phút này thì mình thấy mình rất hài lòng với chuyến đi này ha. Hồi xưa thì coi chỉ có hình ảnh thôi, không bằng mắt thường thấy rồi mới biết là nó hùng vĩ đến cỡ nào. Muốn nhìn núi tiếc mà chưa thấy, bây giờ thấy rồi. Chuyến hành trình này của Phan Hô Ca tổ chức. Trời ơi, thiệt. Mà nếu mà qua đây mà lỡ ai thiếu nợ qua đây là khỏi cho địa chỉ đâu cũng ai dám đi nữa. Thế nhìn nè, bây giờ điển hình nè, bây giờ nè quay lại con đường nè, nó quặn một cái vậy bên vách núi treo xung quanh là núi, xung quanh là núi che chắn hết trơn. Núi mà vực thẳm không luôn. Chị thấy người hôn gia như thế nào? Đẹp, rất là dễ thương. Quá dễ cưng rồi nha. Cưng như búp bê luôn hả? Búp bê, y chang búp bê luôn. Xinh nhỉ? Mà sao cô biết được tour này nè?
Tôi này à? Tôi này là rất là may mắn là hôm đó cô coi trên Facebook. Thế là thấy còn một người khách nữa, cô mừng quá. Đi chơi thì cũng chả biết gì cả, toàn cứ đưa đi đâu mình đi đấy thôi. Tức là cái máu thích đi du lịch thì cứ đi thôi chứ. Đơn giản vậy thôi. Đây là lần đầu tiên tôi tới đất nước Pakistan. Và đây là cũng lần đầu tiên tôi xem được cái buổi hạ cờ rất là ý nghĩa và hay giữa hai quốc gia Pakistan và Ấn Độ. Tôi yêu đất nước Pakistan xinh đẹp này với rất là nhiều cảnh sắc, màu sắc xinh đẹp của đất nước cùng với con người của Pakistan. Rất là vui và được hãnh diện cùng đồng hành với Fahoka, bạn đồng hương tại An Giang, cũng là một YouTuber rất là nổi tiếng. Hãy like cho Fahoka. Rồi, like Fahoka. Khi mà anh nói với đồng nghiệp là anh tới Pakistan thì mọi người nghe nghĩ gì? Lần đầu tiên mà nghe nói Pakistan thì họ sợ, rất là sợ về chính trị, không an ninh. Tuy nhiên sau khi trải nghiệm một ngày ở đây, cụ thể là hơn 2 ngày ở đây rồi, thì thấy rõ ràng là nó không như chúng ta nghĩ. Người dân rất là hiền hòa, rất là hạnh phúc, rất là quý mến người Việt Nam chúng ta. Chụp hình, tao muốn chụp hình nè. Ở đâu mà fan nhiều vậy? Trời ơi, sao fan cô bên Pakistan nhiều vậy cô? Cô Bảy. Nhiều fan nhí gì vậy? Dễ thương quá à. Hỏi fan nhí dữ trời. Hôm nay cô Bảy đi họp fan hả? Cho nên nếu mà có điều kiện thì mọi người cứ hãy đến Pakistan để tham quan, khám phá du lịch, để ẩm thực và con người tại Pakistan. Rồi, cảm ơn. Trời đất ơi, khoái lắm, mọi người đi đây. Ô, hay quá chị Bảy ơi. Khi mình bay trên đây là cảm giác rất là phấn khích, mát lạnh luôn. Mình nhìn á, toàn view rất là đẹp. Khi mình qua bên đó rồi á, và mình trải nghiệm thêm một cái cảm giác là đi cái cầu treo này ngược trở về. Hơi sợ nhưng mà khi trải qua rồi thì cảm giác là mình vượt qua chính mình. Một trong những mà zip line đẹp nhất thế giới. Hãy trải nghiệm. Rồi đó, đi bay về nhớ là có thật đó. Mình lên á là mình thấy rất là sợ. Cảm giác này lần đầu á là chị cũng mới thử nghiệm được, không ngờ mình làm được luôn á. Cô đi với Fahoka là cô khoái lắm, cô được trải nghiệm được tất cả mọi thứ. Hiện tại anh đang đứng ở cửa khẩu biên giới giữa Trung Quốc và Pakistan. Đây là cửa khẩu cao nhất trên thế giới. Cũng rất là may mắn, đây là lần đầu tiên tôi được trải nghiệm ở tại đây và tôi được thấy tuyết tận nơi. Đây là tuyết nè. Đây là lần đầu tiên trải nghiệm trong đời mà chúng ta thấy tuyết luôn. Một từ duy nhất thôi là mê. Nhưng cô có đi cửa khẩu nào mà nó đóng băng như vậy chưa? Cô chưa từng đi với đoàn nào mà được như đi với Fahoka như thế này. Cô ta cảnh đi, cô nói cô cảnh quá đẹp. Hùng vĩ. Mà ai trên đây cũng nhiều người cũng thở oxy. Mà cô cũng hồi hộp, cô nghĩ là cô cũng không biết sao cô có vượt qua được không. Nhưng mà lên đây cô cũng chờ thương, cô cũng thở an toàn, không sao hết. Ai mà thứ sau lưng cô là cái gì ạ? Là gọi là núi tuyết, ở đây là cây ATM là cao nhất thế giới. Đi đến đây thì cũng không có quá khó thở giống như những người ta nói. Chúng ta cũng tùy thể trạng của mọi người. Tôi thấy là đường đi có hơi hiểm trở, ngoằn ngoèo nhưng rất là thú vị, rất xứng đáng để chúng ta trải nghiệm. Hạnh phúc quá. Rồi lúng vui hả? Vượt qua 1000 cây số. Bao nhiêu sự hiểm trở theo mới được. Quá hạnh phúc, quá hạnh phúc. Lê Bảy, khu biệt thự làm hoa Gò Vấp. Ngọc Phượng quận 2. Quý Hương, Tiền Giang. Cảm giác vậy không? Phước Hạ yeah. Bích Dương, Bình Thuận. Kim Hà là gì? Em là Hoa hậu Campuchia. Thu Ngân, Big Grand Đà Nẵng. Đó, mình sẽ có lên. Công đảng Vĩnh Tân. Trời ơi, vậy là chính thức bước vào lãnh thổ của Trung Hoa rồi. Đây, Khunjerab Port là cửa khẩu Khunjerab.
cẩn thận luôn. Cho bây giờ mình thấy cửa khẩu nào mà xét dữ dằn vậy. Đây không những là cửa khẩu cao nhất thế giới mà còn là biên giới đẹp nhất thế giới. Bye bye Pakistan and welcome to China. We are in China. Xe dịch cùng với Phan Hoca, đây là lần đầu tiên mà mình tới Tân Cương và đây chính là khách thị hay còn gọi là Kashgar.